đang định sang cái khu đất này để chuyển gà về đây mẹ ạ. À, Vâng. chỗ này dưới bóng cây này cũng mát đấy con nhỉ. Vâng ạ. Với lại con cũng muốn chuyển gà về đây, không có để ở đằng kia bán gà lại vào vườn phá hết vườn rau của con. Mà tôi thấy nó ở đằng đấy nó cũng quen rồi. Mà bây giờ con chuyển lại đây rồi con phải rào nó vào nhưng không có nó lại đi ra. Vâng, chắc cũng phải rào vào để cho đám gà quen ở đây rồi mới thả được mẹ ạ. Ừ. Vậy thì con san xong cái khu đất này thì con sẽ làm rào để nhốt chúng một thời gian cho nó quen đã. Ừ. Con cứ san đất với lại chôn cọc đi để mẹ đi mua cho ít rào sắt về rào nó vào cho nó ban đêm cho nó an toàn hơn con ạ. Thôi mẹ cứ nghỉ đi, để thì con đi mua cho. Không sao đâu, để mẹ đi mua cho. Mẹ đi nhá. Dạ vâng, con chào mẹ. Cứ làm đi, mẹ đi một tí rồi mẹ về nhé. Dạ vâng ạ. Mình phải lấy dao để chặt một ít tre nằm cọc ở đây mới được.
Đây cô ở trong này. Cô lấy cỡ nào có phát? Cô lấy loại mét 8. Mét 8 đây cô. Có còn mấy cuộn. Đây cô ơi, cô lấy xem cháu còn mấy cuộn. Cao này. Thế cháu bây giờ cháu bán bao nhiêu một cuộn đấy cháu? Cái này 1,2 triệu cô ạ. Thế à? 1,2 triệu cuộn. Thế, Cô lấy mấy cuộn? Cô lấy 3 cuộn. Vâng. Thế cháu ship lên cho cô nhé. Vâng. Vâng, Thì, chiều cho cháu chở cho cô, cho cháu địa chỉ nhá. Tí Cháu địa chỉ cháu chở cho. Vâng. Tí cô cho địa chỉ. Cô lấy 3 cuộn. Cô lấy 3 cuộn. Tí cháu chở cho. Để cô mua ít hoa quả. Vâng, cô chọn đi. Cô lấy nào? Theo rồi mẹ ơi. Theo rồi. 2,5 triệu. Sẽ mua một ít đồ về nấu cho con bé ăn. Cháu hãy thanh toán cho cô. Có thêm gì nữa không ạ? Cho cô 5 lạng thịt. Thế là một ít mình nghĩ nữa. Cô lấy 10.000 một nhá. Có thêm gì nữa không cô? Đủ rồi con ạ. Luôn nhé. Ôi của cô cả lưới cả rau là hết 3.700.000 ạ. Thế cô gửi tiền cháu. Đây, cháu trở đến địa chỉ này cho cô nhé. Càng sớm càng tốt cháu nhé. Vâng ạ, vâng. Chỗ này thì cháu biết rồi cô ạ. Tí cháu chở cho cô. Thế cô về nhé. Vâng ạ.
con chôn nốt chỗ cột này cho xong mẹ ạ. Mẹ cũng mua rào sắt cho con rồi đấy. Thế ạ. Ừ. Cái rào sắt đấy họ bán cân hay là bán mét ạ? Họ bán cân con ạ. Thế ạ. Mẹ mua cho con 3 cuộn chắc là cũng đủ đấy. Vâng, thế để con chôn cọc luôn. Chỗ này con rào sắt là cũng yên tâm rồi con ạ. Vâng ạ. Và đấy, anh ấy trở lên rồi đấy con ạ. Thế ạ. Mẹ ra xem nhá. Thế để con ra hộ mẹ. Cháu để đây cho cô. Để em đỡ cô. Em hộ anh. Bao nhiêu tiền em gửi ạ? Cái này mẹ trả tiền cho anh ấy rồi con ạ. Đấy ạ. Mẹ em trả tiền rồi em. Vâng, thế em cảm ơn anh nhá. Ừ. Thế anh vào nhà uống nước ạ? Thôi anh về luôn này. Vâng, thế em cảm ơn anh. Cháu về nhá. Vâng ạ. Cái này dài này nhỉ? Cái này chắc là gà nó cũng không bay ra được. May quá có anh ấy chở đến cho mẹ nhỉ? Mẹ mua 3 cuộn đấy. Nhưng mà chắc là nặng quá anh mới chở được 2 cuộn. Tí nữa chắc anh chở vào đây con ạ. Vâng, thôi cứ để cái anh ấy tự chở mẹ ạ. Thế con đào đi xong rồi mẹ ra mẹ chôn cọc cho con nhé. Thế mẹ cứ vào nhà nghỉ đi, thì con làm cho. Mẹ làm được. Vâng ạ.
con thấy cũng nặng, mẹ khiêng được không? Cha khiêng được con ạ. Con đi trước. Từ đây mẹ. Con này để đây mẹ. Mẹ con kéo đi để mẹ ở đây mẹ dở cho. Tôi để con dựng lên. Hết rồi con ạ. Sang đây để lấy bó mới, đưa sang bên đấy. Thế mang sang bên đấy luôn mẹ. Đi đây mẹ ạ. Dựng lên mẹ. Tử Tiêu ơi, không phải kéo nữa đâu con ạ. Cái đấy đủ chưa mẹ? Đủ rồi. Đấy chưa con ơi? Đủ rồi mẹ.
Con bột cho mẹ uống muối rồi. Vâng, thì con bột thôi. Thế con buộc đi để mẹ vào mẹ bắt gà nhé. Bắt mang ra đây thả. Thả luôn vào đây ạ? Ừ. Vâng, thế mẹ bắt hộ con nhá. Ừ. Để con buộc cho. Mẹ lấy mũ đội vào không nắng đấy. Ừ.
cô ạ. Ừ. Cô đang nấu ăn hả cô? Ừ, cô đang nấu ăn. Cô đang nấu món gì đấy ạ? Cô làm món thịt muối nước. Cháu vừa đi làm về à? Dạ vâng ạ, cháu vừa mới đến kiểm tra một số công trình. Tiện đường thì cháu cũng ghé qua thăm cô với Thủ Tiêu. Ừ. Thế cô đang nấu đồ ăn đây. Thì tiện đây thì cháu ở đây ăn cơm với cô Thủ Tiêu nhá. Dạ thôi cô ạ, cháu cũng vào thăm cô với Thủ Tiêu một lát rồi cháu xin phép là cháu về thôi. Ừ. Thôi, ở đây ăn cơm với cô với Thủ Tiêu cho vui. Dạ vâng ạ. À, mà cô ơi, hôm nay cô với Thủ Tiêu làm khu vườn ngoài đây để nuôi gà cô? Ừ. Cô cũng mà bảo Thủ Tiêu làm chuyển gà ra đây cho nó rộng rãi, sạch sẽ cháu ạ. Mà Thủ Tiêu đâu cô? Thủ Tiêu đang làm ở ngoài vườn đấy. Thế ạ cô. Thế thì cô cứ nấu ăn đi nhá. Cháu ra xem có giúp gì được Thủ Tiêu không. Ừ. Thủ Tiêu à? Anh thấy em làm cái khu nuôi gà này là cũng rất là sạch sẽ và đẹp nữa em ạ. Em cũng muốn chuyển đàn gà về đằng này. Vì ở đằng kia chợ gà lại phá hỏng vườn rau của em. Thế à? Ừ. Em làm cho đây cho nó rộng rãi rồi mấy nữa có muốn nuôi con gà gì thì nó cũng rộng hơn. Em làm khu này cho nó rộng, mấy nữa nếu mà có muốn cho thêm vật nuôi vào thì vẫn thoải mái ạ. Ừ. Anh cũng thấy em làm như thế này cũng rộng rãi và cũng rất chắc chắn. Ở phía đằng trong này em cũng có mở một cánh cửa. Nếu mà gà của em ở quen rồi thì em mở cánh cửa đằng sau này để gà về phía đằng này nó cũng sạch hơn. Ừ. Mà hôm nay anh thấy thời tiết nó cũng rất là nắng nóng. Em cũng làm vừa thôi, còn để dành thời gian còn nghỉ ngơi nữa chứ. Em làm ở chỗ này có bóng cây nên cũng mát mà. Mà bây giờ em cứ nghỉ ngơi đi, còn việc gì để anh làm nút cho em. Thế anh làm hộ em cho nhanh nhá. Bây giờ mình lập phần mái này nữa thôi gì em. Vâng, lại còn thêm nữa thì cũng không làm. Để cho nó sạch. Cứ để làm xong trước nhá. Ừ, lập mái sau trước. Làm đấy đi. Được chưa? Được đấy. Bên đấy được chưa anh? Từ từ em ạ, để anh buộc em. Cho đến mái này thôi. Cái dịch về bên đấy một tí cho anh nhé. Ừ. Được rồi em ạ. Có sáng ở đây thì ra vườn cắt thêm chút rau.
bổ được chưa? Em Bây giờ- vừa dùng. Bây giờ mình cho một cái tấm này lên nữa là được em đấy. Xong rồi đấy em ạ. Vâng. Mà em có cái gì để anh cắt bớt cái lá cọ đi cho. Để dùng cái liềm đấy ạ. Để anh cắt vào. Cắt cho em nhé. Wow. Ôi dồi, con đến à? Vâng ạ, mẹ đang làm gì ấy? Mẹ đang nấu ăn. Mà Sao mẹ mẹ nấu món gì không thơm nghe đấy? tiếng xe của con nhỉ? Lâu lắm rồi con không được ăn món ăn của mẹ nên hôm nay con đi làm rồi con cố tình lên đây đấy. Mẹ nấu món gì mà thơm thế? Đây mẹ nấu món mướp nhồi thịt con ạ. Còn đây nữa, đây là canh bí. Món ăn của mẹ lúc nào cũng ngon, là ngon nhất mẹ ạ. Wow. Đây con gái của mẹ này. Mồ hôi đầy đây mẹ này, nóng lắm rồi. Thế con ở đây ăn cơm với mẹ với Tử Tiêu nhá. Dạ vâng ạ. Thế Tử Tiêu đâu mẹ? Tử Tiêu đang nằm ngoài vườn ngoài kia con ạ. Cặp của ai đây mẹ? Của Sáng. Sáng đang hộ Tử Tiêu ngoài kia. Vâng, thế mẹ nấu cơm đi nhá. Để con ra xem có giúp gì được Tử Tiêu không? Thế là cũng đã xong cái cho em rồi đấy. Anh Sáng, Tử Tiêu, hai người đang làm gì đấy? Linh à, anh vừa giúp Tử Tiêu làm cái chuồng gà em ạ. Chị Linh đến lâu chưa ạ? Chị mới đến thôi. Mà hôm nay trời nắng như thế này, anh còn đến hộ Tử Tiêu làm chuồng gà làm gì? Em thấy anh toát hết mồ hôi ra rồi đấy này. Thôi đi về đi anh. Mà em đến sao em không hộ mẹ em để nấu cơm? Mẹ em nấu cơm cũng sắp xong rồi mà. Tử Tiêu, thế thì chúng mình về tiến tay ăn cơm đi. Dạ vâng, nấu xong rồi. Con đi ra rửa tay đi. Ăn cơm. Dạ vâng. Ra rửa tay tí. Linh ơi, Dạ, bố mẹ bê thức ăn ra. vâng ạ. Nước ở đây mát như em nhỉ? Mẹ ngồi đi. Con ngồi đi. Em cũng ngồi xuống đây. Anh Sáng với Tiêu ngồi đi. Ừ. Mẹ nấu nhiều món ngon thế. Cô cũng nấu được nhiều đồ ăn ngon. Tử Tiêu này, cô cũng muốn vào bếp để nấu cơm cho Tử Tiêu ăn. Tử Tiêu vất vả. Vâng. Hôm nay mẹ thấy em làm mà vất vả quá, nên là mẹ lại nấu nhiều món ngon. Mẹ ăn đi, với các anh các chị nữa. Được rồi, thế cháu mời cô. Cháu ăn đi. Con cắt Hai cho chị mẹ. em ăn đi. Mẹ ăn đi ạ. Mẹ xin.
Cảm ơn cô. Món ăn của mẹ em là ngon lắm đấy. Anh ăn đi. Anh cảm ơn. Thử tiêu, em cũng ăn đi. Thôi, em cảm ơn anh. Cảm ơn cô nhé. Em mời anh đấy. Em ăn cơm. Ngon lắm cô ạ. Ngon, cháu ăn nhiều rồi nhá. Dạ vâng. Món mướp này của mẹ con thấy ngon quá. Thế à? Ngon thì con ăn rồi nhá, nhiều rồi nhá. Vâng, con cảm ơn mẹ. Tử tiêu chưa biết thôi. Mẹ làm nhiều món ngon lắm. Thế ạ? Mà đợt này mẹ ở với Tử tiêu hơi lâu ấy. Mẹ về với con, mẹ sắp xếp về với con nhá. Rồi mẹ sắp xếp rồi mẹ về. Vâng. Chị ăn đi. Mẹ ăn đi này. Đồ ăn ngon lắm em ạ. Con cũng ăn đi. Anh ăn đi. Anh cảm ơn nhé. Anh ăn đi ạ. Cô ơi. Cô ăn đi, cháu mời cô ạ. Cô xin, cô cảm ơn cháu. Vâng. Con cảm ơn mẹ. Mẹ ăn đi. Tử tiêu ăn đi con. Con cảm ơn mẹ. Mẹ cũng ăn đi ạ. Cô